Cùng mình múc 2 muỗng cho bé Mỹ Nhân 10 tuổi nha. Đây là quà 1 tháng 6 mẹ bé tặng cho bé nè. Bé Mỹ Nhân 10 tuổi, gì cũng được, quà 1 tháng 6 mẹ bé tặng nha. Shop sẽ tặng cho bé 2 Lucky lớn nha. Một túi xách. Một đồng hồ báo thức. Một cài tóc gấu bông. Một sổ A5. Một vở A4. Một bờm tóc vip. Một dây đeo điện thoại. Một móc khóa gấu bông. Móc khóa gấu bông nè. Dây đeo điện thoại. Một móc khóa ví đựng tiền. Một túi tóp. Túi tóp của bé nha. Móc khóa ví đựng nè. Ba bút bi. Một set học tập. Một gương lược mini. Một kẹp cắt tóc. Một chút bút chì. Một kẹp máy to. Một chuông hũ buộc tóc. Một dao đọc giấy. Một sticker. Một bút chì. Hai bấm móng tay. Tôi lấy cho bạn một bấm móng tay và một ghim bấm nha. Một bút 10 ngòi. Hai bút dạ quang. Đây nha. 10 ngòi, bút dạ quang nè, hai bút dạ quang nè. Bút 10 ngòi nè. Một kẹp máy nhỏ, một set 2 cột tóc. Một dây lò xo buộc tóc, kẹp máy nhỏ nha, dây lò xo buộc tóc nha. Set 2 cột tóc sắp vừa hết, sẽ lấy cho bé là set vòng tay nha. Một giấy nót, một bông bút make up. Giấy nót của bé nè, bé nhỏ không xài bông bút, sắp sẽ đổi qua cho bé là một bông tắm nha. Rồi, đây là quà của mẹ bé Mỹ Nhân tặng cho bé nè. Đây sẽ là quà sắp tặng thêm cho bé nha. Bé muốn 2 muỗng sắp sẽ tặng cho bé nè. Một dây cột tóc, syringe gấu bông nè, 2 syringe, 3 syringe bông hoa xinh lắm. Nè, 4 cái nè. Hai cái này giống nhau, đi xíu sắp lấy cái khác nha. Thêm một syringe nữa nha. Một set gom tẩy. Thêm cho bé là một bút xóa. Thêm cho bé là một sổ tay nhầm. Ví đựng thẻ nha. Và tặng thêm cho bé một set tranh vẽ nha. Rồi, rất cảm ơn mẹ bé đồng hồ shop. Cảm ơn mọi người đã xem hết video nha. Bye bye. Đơn này của bé là 900. Cảm ơn mọi người đã xem hết video nha. Bye bye.